Người đàn ông vừa mua một tách cà phê, nhưng máy thanh toán tự động đã trừ đi 5 phút cuộc đời. Chỉ vì trong thế giới tương lai, thời gian đã thay thế tiền bạc để trở thành đơn vị giao dịch. Bất kỳ điều gì mua cũng phải trả bằng thời gian. 1 phút có giá trị 10 đô la. Mọi người có thể nhìn thấy thời gian còn lại trên tay. Nếu hết thời gian, người đó sẽ chết ngay lập tức. Ở đây, người ta sống đến 25 tuổi. Sau đó thì bắt đầu đếm ngược 1 năm cuộc đời. Nếu muốn sống sót, người ta phải làm việc để kiếm thời gian, hoặc trao đổi với người khác. Win được sinh ra trong khu ổ chuột. Ngày đó anh ta thức dậy trên giường, và phát hiện rằng chỉ còn 1 ngày thời gian. Lập tức lao vào xưởng để làm việc và tiếp tục cuộc sống. Trên đường đi anh bị một cô bé chặn lại, muốn mượn 1 phút thời gian của anh ấy. Nhưng đây là lần thứ 18 cô bé tiếp cận anh. Nhưng Win vẫn giúp cô bé đổi được 5 phút, rồi nhanh chóng bắt tay vào công việc. Nhưng khi anh ta nhận lương vào cuối ngày thì, ông chủ chỉ trả cho anh ta 1/2 ngày làm việc. Lý do là anh ta không đạt hiệu quả làm việc. Đây là tất cả những lời hùng biện của ông chủ. Nhưng Win không có cách nào để đối đầu với họ. Anh ta đến quán rượu, tìm những người bạn đã giúp đỡ trước đây. Nhưng khi cần thiết, người bạn đã từ chối anh ta. Khi Win không biết phải làm gì, đôi mắt anh bị thu hút bởi một người đàn ông giàu có. Đối thủ còn hơn 100 năm tuổi thọ trong tay. Win muốn nhờ người đó giúp đỡ. Nhưng trước khi anh ấy đi vào vấn đề, một vài tên trộm thời gian đã xông vào. Hóa ra cũng đang tìm những người giàu có. Henry nói rằng ông sẽ cho họ thời gian. Nhưng trước đó, hắn muốn đi vệ sinh. Sau đó ôm bồn cầu và nôn mửa thảm thiết. Lúc này Win mở cửa một cách mạnh mẽ, đè tên vệ sĩ phía sau xuống đất. Nhanh chóng chạy trốn với những người giàu có. Cả hai chạy suốt quãng đường. Sau khi trèo qua hàng rào sắt, họ thành công lẩn trốn vào một kho bỏ hoang. Sau khi đảm bảo an toàn, người đàn ông giàu giải thích lý do tại sao anh ta đến khu ổ chuột. Nguyên nhân là thời gian của thế giới này luôn bị người giàu kiểm soát. Họ kiểm soát thời gian và giá cả. Điều đó chỉ để khiến cho người nghèo hy sinh thay họ, nhằm có được sự sống bất tử. Win đã bị sốc khi nghe tin, nhưng không thể làm bất cứ điều gì. Khi tỉnh dậy vào ngày hôm sau, anh ta phát hiện thời gian của mình tăng thêm 100 năm, và người đàn ông giàu có đã biến mất. Xuyên qua khung kính vỡ, anh nhìn thấy người đàn ông ngồi trên cầu. Hóa ra anh ấy đã bí mật cho Win thời gian của mình. Chỉ còn 5 phút cho bản thân mình, rồi lặng lẽ chờ chết trên cây cầu. Sau khi thời gian đặt lại bằng không, anh ta rơi xuống sông. Khi Win lao đến, bên kia đã chết và trôi theo dòng sông. Anh đã đến trễ hơn 1 bước. Bây giờ có rất nhiều thời gian. Điều đầu tiên Win muốn làm là chia sẻ chúng với mẹ của mình. Nhưng anh đã đợi ở bến xe rất lâu, vẫn không thấy hình dáng của mẹ mình. Thực ra, sau khi trả tiền nhà xong, thời gian của mẹ chỉ còn 1 giờ rưỡi. Nhưng giá vé xe buýt đột ngột tăng, từ 1 giờ đến 2 giờ. Không còn cách nào khác, mẹ phải chạy bộ về nhà. Win ở phía bên kia dường như cảm thấy điều gì đó, chạy về phía mẹ. Khi hai người gần gặp nhau, thì thời gian của mẹ đã kết thúc. Cô chết trong vòng tay của Win. Nhìn thấy mẹ mất đi, Win không còn gắn bó với khu ổ chuột nữa. Anh chuẩn bị chuyển đến khu giàu có. Sau khi trả tiền cho 1 năm, anh đã vượt qua nhiều chốt kiểm soát để đến khu giàu có. Nhưng anh phát hiện rằng nơi này khác biệt hoàn toàn so với khu ổ chuột. Anh đã gặp nhiều sự cố vì điều này. Bạn có biết ở tương lai, chạy bộ ở khu giàu có là vi phạm pháp luật không? Người đàn ông trở nên giàu có bất ngờ và đến khu giàu có. Anh vô thức chạy lên. Kết quả là mọi người đều nhìn anh ta bất đồng. May mắn thay, anh đã dừng lại kịp thời. Đó là lý do tại sao anh không bị bắt và bỏ tù. Anh ta đã vào một khách sạn 8 sao, và đặt một căn hộ tổng thống trong 1 năm. Nhưng quầy lễ tân không nhận tiền mặt. Thay vào đó, họ lấy cỗ máy thời gian ra, rồi quét trực tiếp trên tay anh ta 6 năm thời gian. Hóa ra ở thế giới tương lai, mua đồ không phải trả tiền mà là thời gian. Người đàn ông tình cờ, được người giàu tặng cho 100 năm. Anh ta trở nên giàu có chỉ sau 1 đêm. Anh đến sòng bài lớn nhất khu nhà giàu, sẵn sàng để chơi một vài trận bài. Đối thủ của anh ta là giám đốc ngân hàng thời gian mà người nghèo ao ước. Nhưng với hắn, chỉ là một dãy số. Trước khi trò chơi bắt đầu, Win đặt cược toàn bộ 100 năm thời gian của mình, chỉ để lại 20 giây để mở bài. Dường như anh ta tự tin về chiến thắng. May mắn thay, kết quả đúng như anh mong đợi. Anh ta đã thành công giành được hơn 1.100 năm thời gian. Ngay cả giám đốc ngân hàng cũng ngưỡng mộ anh ta, và mời anh ta tham gia bữa tiệc sinh nhật của mình. Win sẵn sàng đồng ý. Anh dành 10 năm thời gian của mình, để mua một chiếc xe sang trọng, và lái xe đến bữa tiệc. Tại bữa tiệc, giám đốc cũng giới thiệu con gái của mình với anh ấy. Hai người nhảy múa vui vẻ, và cả hai đã nhìn nhau đắm đuối. Tuy nhiên, chính vào lúc đó, một số cảnh sát xông vào. Hóa họ ra tìm thấy xác của đại gia bên sông, và thời gian ban đầu cũng bị xóa. Họ nghi ngờ đó là một vụ giết người. Camera đã chụp được Win tại hiện trường vụ án.
Vì vậy, anh ta bị coi là nghi phạm. Mặc dù Win đã cố gắng biện minh, nhưng cảnh sát đã mạnh tay xóa thời gian của anh ấy. Chỉ còn 2 giờ để họ thẩm vấn. Win biết rằng bất kể thế nào thì họ cũng sẽ không tha cho anh ta. Vì vậy, anh ta tấn công cảnh sát một cách bất ngờ. Sau đó bắt giữ Sylvia bằng súng. Anh ta lái siêu xe, cùng Sylvia trốn thoát mọi nẻo đường. Cảnh sát luôn bám theo họ và không bỏ qua. Nhưng may mắn là Win rất giỏi lái xe. Anh ta đã thành công trốn thoát khỏi xe cảnh sát và đến khu nghèo. Nhưng khi họ mất cảnh giác, một hàng đinh sắt bất ngờ xuất hiện giữa đường, và xe bị mất kiểm soát rơi xuống vực, rơi vào trạng thái hôn mê. Lúc đó, một số tên trộm tài sản đã đến. Mọi chuyện đều do chúng gây ra. Khi thấy Sylvia chỉ còn 10 năm tuổi thọ, chúng đã không do dự và lấy đi. Sau khi Sylvia tỉnh dậy, thời gian chỉ còn lại 5 phút. Thời gian của Win cũng chỉ còn rất ít. Để sống sót, anh ta đã gọi điện cho giám đốc ngân hàng, đe dọa anh ta với thời gian để chuộc con gái anh ta. Nhưng ngân hàng trưởng và cảnh sát đã hợp tác lâu dài, không thể bị anh ta kiểm soát, không có phản hồi. Và Sylvia biết rằng cha cô sẽ không cứu mạng mình, quyết định hợp tác với Win để làm một chuyện lớn. Một người đàn ông và một người phụ nữ ăn mặc đẹp, nhưng lại cướp giật ở ven đường. Sẵn sàng khi hành khách xuống xe, người đàn ông nắm lấy cổ tay người phụ nữ. Nhưng đừng nghĩ rằng anh ta đang cưỡng hiếp. Thứ anh cướp được là thời gian. Trong tương lai, thời gian trở thành vật quý nhất. Mọi thứ được mua bằng thời gian. Hai người chỉ còn lại một ngày thời gian. Vì vậy họ phải cướp đường để kiếm thêm tiền. Nhưng họ vất vả một buổi sáng, nhưng chỉ kiếm được một ngày thời gian. Có vẻ như cách này sẽ không hiệu quả chút nào. Vì vậy, họ đã đưa ra một ý tưởng táo bạo. Đó là đi cướp ngân hàng. Hai người lái một chiếc xe tải hạng nặng, lao trực tiếp thẳng vào ngân hàng, và đánh cắp máy thời gian trong tủ sắt. Trước khi đi, họ nhắc những người đứng xếp hàng để tranh giành thời gian, để họ cướp bóc. Mọi người đều có rất nhiều thời gian cùng một lúc. Khi cảnh sát đến vội vàng, hai người đã bỏ trốn. Vào buổi tối, Win dành tất cả thời gian trộm cắp của mình cho người nghèo. Nhưng anh ấy biết rằng, những thời gian này là dành cho người nghèo trong khu ổ chuột, không cần quá nhiều thời gian. Người giàu chỉ cần tăng giá. Những người nghèo sẽ chẳng được lợi gì cả. Win nói rằng, chúng ta đã trộm 100 năm, 200 năm, 1000 năm, nhưng hoàn toàn không có tác dụng. Nếu chúng ta có 1 triệu năm thì tốt quá. Sylvia biết một chỗ có 1 triệu năm. Nó nguyên vẹn ở trong két sắt của ngân hàng. Nó ở trong két sắt ở trụ sở chính, được lưu trữ trong 1 triệu năm. Để thực hiện kế hoạch cướp của người giàu giúp người nghèo, họ lại lái xe đến khu vực giàu có. Sylvia đến hội trường một mình để đầu hàng. Giám đốc ngân hàng nhìn cô ấy với sự ngỡ ngàng. Nhưng ở giây tiếp theo, một khẩu súng được giơ lên phía sau lưng anh ta. Win và Sylvia hợp tác bên trong và bên ngoài như thế này. Tấn công khiến những người khác không thể nào sẵn sàng. Dưới sự đe dọa của Win, một vài người đã đến kho thời gian, và đã thành công mở khóa mã số. Những gì xuất hiện là một cỗ máy thời gian triệu năm. Giám đốc ngân hàng còn cố gắng thuyết phục Win từ bỏ. Dù cho anh ta thay đổi thời gian của người nghèo bằng cách ép buộc, nhưng họ vẫn phải chịu đựng đau khổ. Và cuối cùng, họ sẽ trở thành những người giàu có mà Win ghét. Nhưng Win không thay đổi ý định. Anh ta lấy máy thời gian và rời khỏi đó. Cả hai trở về khu nhà nghèo, và dành tất cả thời gian cho người nghèo. Nhưng họ quên mất để lại cho chính mình. Lúc này cảnh sát lại đuổi theo. Hai người ở dưới vỏ bọc của đám đông, thoát khỏi hiện trường thành công. Nhưng ai có thể ngờ rằng cảnh sát lại nhanh chóng bắt kịp họ. Ngay khi cảnh sát chuẩn bị giơ súng lên và bắn, thì bất ngờ thời gian của cảnh sát lại hết. Cảnh sát đã kết thúc cuộc đời của mình. Một cách kịch tính như thế. Lúc này, khoảng cách giữa hai người chỉ còn chưa đầy 1 phút. Win đã đưa ra một quyết định nhanh chóng. Chạy đến xe cảnh sát với Sylvia, và nhanh chóng bổ sung thời gian trong xe. Sau đó vội vàng chuyển thời gian cho Sylvia. Cảnh tương tự lại diễn ra. Nhưng sự khác biệt là, lần này không có gì nguy hiểm. Cả hai đều sống sót. Họ đã đến khu vực người giàu sinh sống, phá bỏ ranh giới giàu nghèo. Đối với Sylvia và Win, cặp đôi này tiếp tục làm theo cách làm trước đó. Tiếp tục sống cuộc đời cướp của người giàu chia cho người nghèo. Bộ phim Thời khắc sinh tử. Chủ đề câu chuyện mới lạ. Giải thích đầy đủ rằng thời gian là tiền bạc. Tiền là chủ đề muôn thuở của cuộc sống. Vậy là đã hết phim rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video review này.